đến xuân về bà con ơi. Xin mời ghé tiệm bánh lọc bánh nằm nhà em à. Bánh lọc bánh nằm lên thiên đàng à. Đây nè. Đường đông vui tràn ngập bao tiếng ca, xuân năm nay đã đến rồi em ơi. Người người bên nhau tạm biệt năm cũ qua, xuân yên vui về khắp bên mọi nhà. Đây là lần đầu tiên mà Băng trải nghiệm một cái không gian thật là quê, thật là bản sắc dân tộc. Băng đang rất là háo hức, không biết mọi người như thế nào ta. Băng hy vọng là tất cả mọi người đều cảm giác giống Băng và chúng ta vẫn giữ bản sắc dân tộc cho Tết này nha. Chúc mọi người ăn Tết vui vẻ nhé. Tập trung đầy đủ cho mọi người ơi. Mẹ nấu bánh trưng xanh, làn gió khẽ lay đưa, từng tiếng múa lân vàng, từng tranh thức đê trưa. Đàn trao chúc ông bà nhiều sức khỏe vui tươi, nồng ấm cứ đông đầy, cùng nhau chào xuân đến bên ta. Nghe mọi người có thể thấy khung cảnh rất là tưng bừng, và mỗi quầy là một món ăn dân gian, cộng lại là có cả thêm những trò chơi của trẻ con nè. Chút xíu nữa mình sẽ có những cái tiết mục ca nhạc dân gian rất là mang âm hưởng của miền Tết quê, thật là dễ thương. Cuộc sống Sài Gòn quá tấp nập, coi nhớ ba nhớ má nhớ quê. Thấy chú Tư chú Bảy lên chợt nhìn lại thằng cháu sao mà thấy ứa ghê. Năm nay còn gửi ông bánh tét, chứ mà mất vừa là ông hỏng ưa. Còn thằng cu tí biết mình nay đã lớn, chạy theo đòi lì xì còn 5 ngàn cũng phải đưa. Xuân năm nay đến bao nhiêu câu chúc, chúc gia đình nhà nhà luôn hạnh phúc. Và hy vọng rằng sau này các bạn dù có lớn lên, dù các bạn có sống ở nước Sài Thành, thì các bạn vẫn sẽ có những kỷ niệm, những trải nghiệm đúng kiểu một cái Tết miền quê Việt Nam. Mẹ nấu bánh trưng xanh, làn gió khẽ lay đưa, cùng tiếng múa lân vàng, cùng tranh thức đê trưa. Đàn trao chúc ông bà nhiều sức khỏe vui tươi, nồng ấm cứ đông đầy, cùng nhau chào xuân đến bên ta. Chúc gia đình nhà nhà luôn hạnh phúc, hoa mai đua sắc cùng rạo rực đón xuân, hy vọng một năm mới luôn bình an. Mẹ nấu bánh trưng xanh, làn gió khẽ lay đưa, cùng tiếng múa lân vàng, tùng tranh thức mê trưa. Đàn trao chúc ông bà nhiều sức khỏe vui tươi, nồng ấm cứ đông đầy, cùng nhau chào xuân đến bên ta. Tết đông đầy, xuân năm nay vui hơn năm qua, phúc lộc tài về với muôn mọi nhà, tay trong tay anh phải.